Nhiều người nghĩ nghề sửa xe chỉ cần khỏe là làm được, nhưng mấy ai biết mỗi chiếc xe là một câu chuyện. Đôi khi khách mang xe đến không đủ tiền sửa, có người lặng lẽ rời đi, có người thì năn nỉ, mình cũng không đành lòng. Những lúc đó mình sửa trước tính sau, vì mình biết chiếc xe ấy là cả cơm áo, là cả hy vọng của họ. Đổi lại, nhiều hôm mình quên cả cơm nước, về nhà muộn, con cái đã ngủ. Nhưng nghề nào cũng vậy, có niềm vui, cũng có góc khuất. Chỉ cần một lời cảm ơn, một nụ cười thật lòng từ khách hàng là đủ để mình tiếp tục. Đằng sau mỗi người thợ sửa xe là cả một câu chuyện của những nỗ lực không ngừng. Cảm ơn bạn đã hiểu.